Vợ ơi, xin đừng có ghen anh mà tội nghiệp. Anh chỉ yêu mình vợ thôi à. Thôi em không có biết tin đâu. Tối ngày anh thấy em gặp mãi biết vào cái điện thoại. Còn có khi cười tủm tỉm chứ à. Không có gì đâu mà vợ yêu. Chồng lên Facebook là cổ vũ anh chị em ca hát, bình luận qua lại vui chơi nên anh mắc cười vậy thôi. Tin anh đi hả? Thôi em không có tin nổi anh đâu. Nghe lời anh phân bày trước sau, phải bốc vui chơi lành mạnh, mọi người vui ca cùng nhau. Em cho quên hoài nghi tối ngày. Nhưng mà sao em vẫn thấy đó, anh cứ xa em đi coi ngày nhạt. Vợ ơi, anh lên Facebook chỉ là vui chơi cùng mọi người ca hát, chứ anh đâu có lu bu lăng nhăng đâu mà vợ buồn vợ giận. Nếu không tin thì vợ cứ kiểm tra anh không nói sai lời. Đừng có sợ. Công việc gian nan mà mọi đủ điều, cho nên anh mới tìm vui trên Facebook. Cá mạnh lành cho quên bao mệt nhọc lo toan. Chị chứ hôm bữa đó em thấy anh chồng gian em chỉ học thank you.
mẹ. Trời ơi, nếu được như vậy á, tốt biết gì. Chợ yêu hãy trang điểm thay đồ, rồi anh chịu trở đi em. Chứ vợ cứ ghen hoài, anh cũng rầu ghê. Anh sẽ đưa mật khẩu để vợ chồng mình cùng xài chung phải mức. Phải chồng tôi sớm thì anh đâu có vậy. Từ nay vợ hứa sẽ không có ghen nữa nghe. Vợ chồng mình xài chung Facebook thì còn gì mà vợ phải suy nghĩ. Anh Điệp gọi cho anh. Anh Điệp đi đâu? Anh Điệp mặc có ngủ phải không? Đúng rồi đó vợ. Thấy cái mặt hùng vậy chứ hát hay lắm rồi nha. Vậy chứ chồng cũng hát hay.